Lão nhân gia, cái này, chàng trai trẻ, ta có ý tốt nhắc nhở ngươi. Lão già này là một kẻ lừa đảo. Những món đồ vớ vẩn của lão ta mà đòi mấy chục vạn. Ngươi ngàn vạn lần đừng để bị lão ta lừa. Không phải lão phu hét giá trên trời. Vật phẩm của lão phu chỉ bán cho người hữu duyên. Lão nhân gia, ngài có phải đã đạt đến thánh nhân cảnh rồi không? Có thể nhìn ra thực lực của lão phu, trừ phi thực lực bản thân ở trên lão phu. Nhưng nhìn khắp đại hạ, lão phu chưa từng nghe nói có thánh nhân cảnh nào trẻ tuổi như vậy. Lợi hại thật, chàng trai trẻ. Ta vừa mới nhắc nhở ngươi rồi. Ngươi không nghe thì thôi. Sao ngươi còn hùa theo lão già này vậy? Ngươi chẳng lẽ là người lão già này thuê đến à? Có mắt như mù, ngươi có biết người đang đứng trước mặt ngươi là ai không? Ngươi nói đồ của lão nhân gia này là đồ bỏ đi. Vậy xin hỏi, ngươi có thứ nào tốt hơn không? Đương nhiên là có. Ta La Thành ở tụ bảo các này lăn lộn đã 8 năm có thừa. Trong tay ta tất nhiên là có bảo ngọc chứa linh khí rồi. Vậy thì cứ lấy đồ của ngài ra so với đồ của lão già này. So kiểu gì? Ngài có thể lấy ra bất kỳ thứ gì. Giá trị của nó có thể so với giá trị của miếng ngọc này. Thì đồ của ngài tôi sẽ mua với giá gấp đôi. Tuy rằng ở đại hạ, ta là mỗ nhân không tính là người nổi tiếng. Dù sao ta cũng có tài sản hơn 100 triệu. Cứ đánh cược với ta, trước tiên ngươi phải chứng minh thực lực của mình. Đây, cường giả trên cấp chiến thần của Võ Thần Điện mới có hắc vũ sĩ thẻ. Nghe nói thẻ hắc vũ sĩ này đẳng cấp thấp nhất cũng có thể ứng trước 100 tỷ. Ta thấy cô gái này hình như là tùy tùng của người trẻ tuổi. Hai người này rốt cuộc là ai? Hắc vũ sĩ thẻ. Hai người rốt cuộc là ai? Được rồi, bây giờ thực lực ta đã chứng minh thẻ vũ sĩ này không thể làm giả được. Bây giờ ngươi có dám đánh cược không? Được, ta đánh cược với ngươi, nhất ngôn ký xuất. Tuy nhiên, giám bảo sư phải chọn từ giám bảo các chính thức của ta. Không vấn đề, lão tiên sinh. Có thể mượn ngọc bội của ngài một chút không? Không vấn đề. Ta cũng không bắt nạt ngươi. Ta sẽ không dùng tất cả bảo bối trong tiệm. Ta chỉ lấy ra 3 món bảo bối. Nếu ngọc của ngài đáng giá hơn cả 3 món bảo bối của ta, ta sẽ nhận thua. Khi đó ta sẽ dập đầu xin lỗi. Là lão bản, người ngài tìm khi nào tới? Sắp rồi. Tốt. Lại là Lạc lão. Lạc lão chính là giám bảo sư cấp quốc bảo. Là lão bản mời ngài tới chính là không sợ cường quyền. Muốn dùng Lạc lão để áp chế Võ Thần Điện, để đảm bảo công bằng tuyệt đối công chính. Bái kiến Lạc lão. Là lão bản, khách sáo rồi. Ngươi cũng biết ta là người như nào mà. Vừa nghe thấy bảo bối là ngồi không yên rồi. Tức là không cần mời, ta cũng sẽ tự mình đến đây. Chỉ là không biết lão bản hôm nay chuẩn bị vật phẩm tốt gì, để lão phu mở rộng tầm mắt đây. Đồ của ta không gấp. Xin hãy xem đồ của bằng hữu Võ Thần Điện trước. Cách ngành như cách núi. Hai vị tuy là bằng hữu của Võ Thần Điện, nhưng còn trẻ như vậy thì đã thưởng dám qua được bao nhiêu bảo bối, lại còn dám ở đây lớn tiếng khoác lác. Thật nực cười. Lạc lão, người hà tất phải nhìn người bằng con mắt khác màu. Chi bằng xem bảo bối trước đã. Ta ngược lại muốn xem người có bảo bối gì. Đây là một miếng ngọc bội hiện đại làm giả cổ. Tuy chất ngọc không tệ, nhưng giá trị của nó sẽ không vượt quá 10 vạn đồng. Hóa ra chỉ đáng giá 10 vạn đồng. Ta đã đánh giá cao hai vị rồi. Sớm biết như vậy thì ta đã không cần phải lấy ra 3 bảo vật trấn điện của ta rồi. Võ Thần Điện tuy là thế lực phạm vi đứng đầu đại hạ, nhưng thuật nghiệp thì có chuyên môn. Ở tụ bảo các này cũng không phải nơi các ngươi muốn làm càn là có thể làm càn được đâu. Đúng vậy. Một miếng ngọc bội 10 vạn đồng, làm sao có thể so với bảo vật của La lão bản được. Đây là đồ sứ xanh trắng thời nguyên. Cho dù là đồ sứ cấp bậc này thì trong cả tụ bảo các cũng không vượt quá một bàn tay. Giá trị của nó ít nhất cũng phải phá ngàn vạn. Cái đĩa sứ này lại đáng giá như vậy sao? La Thành có thể đứng vững ở tụ bảo các, há có thể không có chút bảo bối nào chứ? So ra thì ta càng muốn biết hai bảo bối còn lại mà hắn chuẩn bị là gì.
Hai bảo bối chưa xuất hiện. Cũng không cần nữa, chỉ một đối một này là đã phân thắng bại rồi. Không biết hai vị võ thần điện này sẽ xử lý ra sao. Là lão bản, hai món đồ còn lại cũng xin hãy cho lão phu được xem qua. Được. Chất ngọc trong suốt, không cần nói đến kỹ thuật điêu khắc tuyệt vời. Chỉ riêng chất ngọc này cũng đủ để nghiền nát 99% mỹ ngọc khác. Mà đây còn là loại phỉ thúy, đế vương lục phẩm chất cao nhất. Khối lớn như vậy, giá trị ít nhất cũng phải trên 100 triệu. Vị bằng hữu của võ thần điện này, trước đó ngươi đã từng nói, nếu ta thắng, ngươi sẽ mua lại gấp đôi tất cả bảo vật của ta. Ta có 3 cửa hàng, tất cả bảo vật cộng lại tổng cộng 820 triệu. Ta bớt cho ngươi một số không? Ngươi đưa ta 1,6 tỷ cũng được. Quẹt thẻ đi. Quẹt thẻ gì chứ? Sao vậy? Võ thần điện không dám thua sao? Thua? Ai nói ta thua? Đồ thô lỗ, đầu óc ngu si tứ chi phát triển. Không có kim cương thì đừng có ôm đồ sứ. Lạc lão, ngài là bậc thầy trong giới thẩm định bảo vật, nhưng vãn bối mạo muội hỏi một câu, ngài thật sự cho rằng ngọc bội của tôi chỉ đáng giá 10 vạn đồng? Vớ vẩn, đây chỉ là một miếng ngọc hiện đại. Lão phu đã nể mặt võ thần điện của ngươi mà nói giá cao rồi, thì ra Lạc lão cũng có lúc nhìn lầm. Ngươi dám nghi ngờ Lạc lão? Ách ngồi đáy giếng, ngu ngốc rồi còn ba hoa. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy bảo vật này rốt cuộc đáng giá bao nhiêu. Linh lực phóng ra ngoài. Linh lực phóng ra ngoài là sao? Ta muốn xem thử. Miếng ngọc chỉ đáng giá 10 vạn đồng này, ngươi làm sao có thể xoay chuyển càn khôn? Linh lực phóng ra ngoài, cường giả chiến thần cảnh bình thường tuyệt đối không làm được. Nhưng cho dù thực lực của kẻ này mạnh đến đâu, thì làm sao có thể thay đổi bản chất của ngọc được? Có chút thú vị. Đừng phí công nữa, ngươi. Thanh long hiện hình. Lạc lão, thanh long hiện hình là gì vậy? Thiên địa chí bảo, thường phong ấn một tồn tại mạnh mẽ. Nếu lão hủ không đoán sai, trong miếng ngọc bội này phong ấn một con chân long, sở hữu long linh. Người mang ngọc bội này sẽ được hoàng vận gia thân, con cháu đời sau, 100 năm, ngàn năm, hưng thịnh không ngừng. Lạc lão, đã vậy ngài cũng đã nhìn ra rồi. Vậy ta hỏi ngài, bảo vật của ta đáng giá bao nhiêu? Bảo ngọc như thế này đã khó có thể dùng tiền tài để đo lường rồi. Nếu cứ nhất quyết định giá, há chẳng phải chục tỷ. Chục tỷ đổi lấy con cháu 100 năm nghìn năm, hưng thịnh không dứt. Tôi mà có số tiền này, tôi cũng làm vậy. Ôi mẹ ơi! Lúc đầu tôi hỏi lão già đó, lão già chỉ nói mới có giá 88 vạn thôi. Nếu lúc đó tôi mua nó, là lão bản, bây giờ thắng thua đã rõ, ông có phải nên thực hiện lời hứa cá cược không? Là mẫu mắt mờ không thấy Thái Sơn. Điện chủ, lão đạo sĩ kia đã đi rồi. Chúng ta còn chưa đưa tiền mà. Lão đạo sĩ đó không phải người thường. Hai vị chiến thần. Là lão bản, ý này là sao? Cảm tạ hai vị chiến thần nương tay. Đây là chút lòng thành của La Mỗ, mời hai vị nhận cho. Không cần đâu, hôm nay chúng tôi cũng coi như có chút thu hoạch. Chỉ mong là lão bản sau này khiêm tốn hành sự là được. Vâng vâng. Hai vị, điện chủ võ thần điện bây giờ chắc đang ở buổi đấu giá. Hai vị không đi theo sao? Điện chủ võ thần điện? Đúng vậy, chính là người thừa kế của vương gia. Vừa rồi còn mua vài thứ ở chỗ tôi, tặng cho vị đại minh tinh. Diệp tiểu thư đi cùng hắn, hơi thú vị đấy. Chỉ nhược, thuộc hạ có mặt, chúng ta đi xem thử tên đệ đệ tốt của ta lại giở trò gì nữa. Đệ đệ. Vương Sâm, vương gia kinh thành.
Thiếu gia, Diệp Khuynh Thành, Diệp Gia Thiên Hải đã đến. Mời cô ấy vào. Không ngờ điện chủ của Võ Thần Điện lại trẻ trung tuấn tú như vậy, hơn nữa còn là người thừa kế của Vương gia Kinh Thành. Diệp tiểu thư không cần phải căng thẳng như vậy. Điện chủ, không biết ngài tìm tôi có chuyện gì? Diệp tiểu thư hẳn là rõ ràng. Ta ái mộ Diệp tiểu thư đã lâu rồi chứ. 3 ngày sau, ta sẽ tổ chức một buổi yến tiệc. Tuy rằng chủ đề của yến tiệc là lên án Minh Sát Điện, nhưng đến lúc đó, ta sẽ tuyên bố ở buổi yến tiệc, nàng là nữ nhân của ta. Điện chủ, thật ngại quá. Sao? Phượng Quan ta tự tay làm, nàng không muốn sao? Không, Khuynh Thành không dám. Tôi không có ý đó. Trong buổi yến tiệc, ta sẽ tiếp tục thực hiện lời hứa chưa hoàn thành ở Hải Thành. Đến lúc đó, ta sẽ tuyên bố, ta sẽ giúp Diệp tiểu thư trở thành tam kê yến hậu rực rỡ nhất đại hạ. Đa tạ điện chủ. Chỉ là Diệp tiểu thư, nàng có phải nên bày tỏ chút gì đó không? Ba ngày sau, Vương Hạo, những gì ta đã nói với ngươi trước đây, ngươi đều nhớ chứ? Nhớ rồi, hôm nay những người đến tham dự yến tiệc này, bất kể là thân phận hay địa vị, đều không thể so sánh với Thiên Hải Thịnh Yến trước đó. Hơn nữa hôm nay ngươi vào đó, đại diện chính là Nam Cung gia của ta. Ngươi ngàn vạn lần đừng có gây ra chuyện gì. Ngươi yên tâm, ta đều nhớ rồi. Đi thôi. Chúng tôi được mời đến tham dự yến tiệc. Mời. Anh ta đi cùng tôi. Xin lỗi, vị tiên sinh này, không có thiệp mời, không được vào. Vương Sâm bảo ngươi làm vậy phải không? Tiên sinh, ngài nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu lắm. Vẫn mong ngài hợp tác với công việc của tôi. Vương Sâm, thủ đoạn của ngươi có phần quá ấu trĩ rồi đấy. Vậy nếu ta nhất định phải vào thì sao? Tiểu tử, ngươi thật sự quá buồn cười. Đây chính là yến tiệc do Võ Thần Điện tổ chức. Đừng nói là đại hạ, cho dù là toàn thế giới, cũng chưa có mấy kẻ dám tự tiện xông vào. Ta không tin, ta muốn thử xem. Vương Hạo, ngươi đã đáp ứng ta, sẽ không gây chuyện mà. Ta không gây chuyện, là hắn gây sự trước. Đừng lo, việc này ta sẽ giải quyết thay ngươi. Xin chào, tôi là Nam Cung Tuyết đến từ Nam Cung gia. Còn vị này là vị hôn phu của tôi. Chuyến đi này cũng khá gấp gáp, vẫn chưa kịp xin thiếp mời. Ngài xem, có thể tạo điều kiện được không? Nam Cung gia là một trong 3 đại gia tộc ở Kinh Thành. Ta nghĩ trong thẻ này của Nam Cung tiểu thư chắc hẳn có không ít tiền đâu. Chỉ 200 vạn mà thôi, một chút tâm ý nhỏ. Nam Cung tiểu thư, cô đang nghi ngờ đạo đức nghề nghiệp của tôi sao? Hôm nay ta nhất định không cho hắn vào. Ta xem các ngươi có thể làm gì được ta. Ngươi xem kìa. Nói đạo lý với loại người này không thông đâu. Hay là để ta muốn xem thử, ta có thể vào được hay không. Ta muốn xem thử, ngươi có thể làm gì được ta. Tiểu tử, dám đánh ta. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ở đây là Võ Thần Điện tổ chức yến tiệc. Ngươi làm như vậy chính là đang khiêu khích Võ Thần Điện đấy. Ta nói cho ngươi biết, Vương Sâm không đại diện được cho Võ Thần Điện, ngươi cũng không đại diện được cho Võ Thần Điện. Ta vẫn muốn xem thử, ta cứ vào đấy thì có thể làm gì được ta. Người đâu? Có người tự tiện xông vào hiện trường yến tiệc. Vương Hạo, ngươi đã hứa với ta sẽ không làm loạn mà. Nếu Vương Sâm đã mời Bát Phương Danh Lưu thì hắn sẽ không tùy tiện động thủ với ta ở đây. Ngươi yên tâm đi, ngươi ở đây đợi ta một lát, ta đi làm chút việc khác. Người đâu? Ngươi đang nói chuyện với ta sao? Nói nhảm, không nói với ngươi thì nói với ai? Nam Cung gia ta được mời đến tham dự yến tiệc. Cho dù Võ Thần Điện các ngươi có mạnh đến đâu thì cũng không đến lượt một tên như ngươi chỉ tay múa chân với ta. Đi thôi, hắn nhất định đã đi vào hậu trường rồi. Vương Hạo, lần này ngươi sẽ phá cục ra sao? Thiếu gia, Danh Lưu đại hạ đều đã đến hiện trường yến tiệc. Được, ta biết rồi. Vương Sâm, đều là huynh đệ cả, ngay cả cửa yến tiệc cũng không cho ta vào. Không thích hợp lắm đâu. Đường ca, những điều huynh nói, đệ làm sao mà hiểu được. Nếu ngươi có thể đến yến tiệc này, chắc chắn ngươi sẽ tỏa sáng rực rỡ. Ta còn đang mong ngươi đến. Hắn nhất định ở đây.
Điện chủ, không biết ngài ở đây. Có chuyện gì? Là hắn ta gây rối ở đây, còn tự tiện xông vào yến hội. Ta đến để bắt hắn. Ngươi nói hắn là đại thiếu gia Vương gia của ta. Ngươi nói hắn gây rối. Điện chủ, ta không biết thân phận này của hắn. Con chó không nhận ra chủ nhân, giữ lại cũng vô dụng. Đại ca, ta làm vậy huynh hài lòng chứ? Vương Sâm, xem ra mấy năm nay huynh đã bồi dưỡng được không ít người của mình. So với Đường ca còn kém xa lắm. Dù sao Đường ca cũng là điện chủ của Võ Thần Điện. Vương Sâm, người rốt cuộc có ý gì? Không có gì, ta chỉ muốn giúp Đường ca chia sẻ một chút ưu phiền, diệt trừ Minh Sát Điện. Vậy sao? Đường ca vì đại hạ mà bôn ba, vì thiên hạ bá tánh mà ngày đêm lo nghĩ. Ta là Đường đệ, không phải càng nên ra một phần sức lực sao? Thế nhưng sao ta lại nghe nói Diệp Khuynh Thành này đã đến nhà ngươi trước nhỉ? Quả nhiên, chuyện gì cũng không qua mắt được Đường ca. Đúng rồi, Diệp Khuynh Thành đó tuy là minh tinh hạng 3, nhưng mà xét về dung mạo chẳng kém gì hạng nhất. À đúng rồi, cô ta vẫn còn là lần đầu. Nhiều chuyện phải để ta dạy. Kích thích khỏi nói. Ngươi chán sống. Đường ca, đừng giận mà. Huynh và Diệp Khuynh Thành không phải đã ly hôn rồi sao? Huynh có lựa chọn của huynh, cô ta cũng có lựa chọn của cô ta. Lựa chọn của cô ta là trở thành thiên hậu của đại hạ, còn huynh ở Diệp gia 3 năm cũng chưa từng giúp cô ta đạt đến vị trí đó. Còn ta thì khác. Sau yến tiệc này, ta sẽ giúp cô ta trở thành tam kê ảnh hậu của đại hạ. Cho nên, Đường ca, lựa chọn vẫn phải tự mình làm. Ta nhớ, huynh và cô ta trước đây không phải ở yến tiệc Thiên Hải bất hòa mà tan sao? Đường ca, chúng ta là huynh đệ. Huynh sẽ không vì một nữ nhân mà làm gì ta chứ? À đúng rồi, Diệp Khuynh Thành đó chắc sắp đến yến hội rồi nhỉ? Đường ca nếu không tin, có thể tự mình đi hỏi cô ta. Nếu cô ta không muốn, ta tuyệt đối không ép buộc. À phải rồi, Diệp Khuynh Thành, cô ta kêu như thế nào nhỉ? Điện chủ, dùng sức. Đường ca, huynh xem trí nhớ của ta này. Cô ta suýt nữa tưởng ta là điện chủ Võ Thần Điện thật rồi. Đường ca, xem ra ở Diệp gia 3 năm làm rể đã mài mòn không ít tài năng của huynh. Nhưng Đường đệ ta bây giờ cũng giống huynh, đã đạt đến cái cảnh giới siêu phàm rồi. Ngươi bây giờ không thể hại ta. Nói với Đường ca nhiều như vậy rồi, yến tiệc này sắp bắt đầu. Vậy ta xin phép không tiếp Đường ca nữa. Nhường đường. Cảnh giới siêu phàm. Vương Sâm, người tốt nhất đừng có dính líu gì đến Minh Sát Điện. Nếu không... Thiếu gia, tay của ngươi, tay. Không sao. Vương Hạo dù mạnh đến đâu thì hắn cũng chỉ là một người. Đợi ta diệt triệt để Võ Thần Điện của hắn, hắn có lợi hại đến mấy cũng vô dụng. Hơn nữa, từ nay về sau, ta mới là người của đại hạ này, được vạn người chú mục, điện chủ Võ Thần Điện. Đây chính là điện chủ Võ Thần Điện sao? Lại trẻ như vậy. Hắn đâu chỉ là điện chủ Võ Thần Điện, hắn cũng là người thừa kế vương gia ở Kinh Thành. Chỉ với hai thân phận này, đừng nói là đại hạ, dù là trên toàn cầu cũng sẽ không có ai có thể đứng trên uy quyền của hắn. Điện chủ, đi thôi, ta đưa ngươi lên đài. Được. Đây chắc hẳn là điện chủ phu nhân. Diệp Khuynh Thành này, ta nghe nói nàng đã có chồng rồi. Ở cùng điện chủ Võ Thần Điện như thế này, liệu có
Khó giải thích không? Ngươi vừa đi tìm hắn. Vậy mâu thuẫn giữa ngươi và Võ Thần Điện đã được giải quyết rồi sao? Võ Thần Điện. Cũng đúng. Ngươi và Vương Sâm này dù sao cũng là đường huynh đệ mà. Trong một nhà thì có khúc mắc nào không gỡ bỏ được. Ta cũng biết điện chủ Võ Thần Điện này là người nhà họ Vương các ngươi rồi. Ta mới hiểu hôm đó ở Thiên Hải Thịnh Yến tại sao ngươi lại dám làm như vậy. Nếu là Võ Thần Điện thì mâu thuẫn hẳn là mới bắt đầu. Hoan nghênh các vị bận rộn trăm công nghìn việc vẫn đến tham dự yến tiệc lần này. Tại đây tôi xin kính chư vị một ly. Kính điện chủ. Chắc hẳn mọi người đều đã biết mục đích của buổi yến tiệc này rồi chứ. Điện chủ cứ yên tâm, bọn chuột nhất Minh Sát Điện kia dám cả gan xuất hiện trở lại thì chúng tôi nhất định sẽ dốc toàn lực hỗ trợ điện chủ. Lần này nhất định sẽ tóm gọn Minh Sát Điện vào lưới. Đúng vậy, Minh Sát Điện chính là thế lực tà ác nhất thế gian. Lần này chúng ta nhất định không để chúng còn sót lại trên đời. Mọi người, chuyện tiêu diệt Minh Sát Điện hôm nay chúng ta tạm thời không nhắc đến. Thật ra hôm nay còn một việc nữa muốn tuyên bố với mọi người. Ta và Khuynh Thành nhất kiến trung tình. Vậy nên tôi định đầu tư 100 tỷ để lăng xê Khuynh Thành trở thành tam kê ảnh hậu hàng đầu đại hạ. Diệp Khuynh Thành nhà họ Diệp ở Thiên Hải lại có vận may lớn đến vậy, được điện chủ quan tâm săn sóc. Điện chủ nói vậy là có chuyện vui rồi. Vậy khi nào mới mời mọi người uống rượu mừng đây? Tôi phản đối. Người này là ai? Dám công khai chống đối điện chủ? Đừng nói gì cả. Hắn ta là Vương Hạo, kẻ bị vứt bỏ của Vương gia trước đây. Chỉ là bây giờ hắn ta với điện chủ chúng ta là anh em họ thôi. Đường ca, nếu có chuyện gì thì cứ nói ra để mọi người cùng nghe. Được rồi. Thưa chư vị, Diệp Khuynh Thành là vợ cũ của tôi. Tuy bây giờ đã ly hôn, nhưng việc làm của Vương Sâm thật trái với đạo đức. Tôi phản đối. Cái này, Diệp Khuynh Thành này hóa ra là vợ của tên bị vứt bỏ kia. Chuyện này thú vị rồi đây. Chỉ là hắn ta chỉ là một kẻ bị vứt bỏ, dám đối đầu với điện chủ Võ Thần Điện của chúng ta. Chẳng lẽ hắn không sợ bị lấy mạng sao? Vương Hạo, anh đủ rồi đấy. Anh đã hủy hoại tôi 3 năm, chẳng lẽ anh còn muốn hủy hoại cả đời tôi sao? Diệp Khuynh Thành, cô đừng tưởng hắn ta cưới cô là vì yêu thích cô nhé. Nếu không thì sao? Đường đường là điện chủ Võ Thần Điện, người thừa kế Vương gia, chẳng lẽ còn có gì muốn lấy từ tôi nữa sao? Khuynh Thành, xem ra đường huynh của tôi hiểu lầm tôi lắm rồi. Điện chủ, ngài đừng bận tâm. Vương Hạo ở nhà họ Diệp tôi 3 năm, phẩm chất của hắn tôi quá rõ rồi. Chỉ là thứ không có được thì phải hủy hoại thôi. Vương Hạo, tuy anh là người Vương gia, nhưng anh đã bị Vương gia khai trừ rồi. Hôm nay anh có thể đến đây tham gia yến tiệc này đã là vinh hạnh lớn nhất đời anh rồi. Hơn nữa, Diệp tiểu thư cũng chẳng có quan hệ gì với anh. Cho dù có quan hệ thì bây giờ cô ấy là người được điện chủ để mắt tới. Đó đã là vinh hạnh lớn nhất đời anh và Diệp tiểu thư rồi. Bây giờ anh còn dám ở đây khiêu khích điện chủ chúng ta. Anh không sợ điện chủ nổi giận chém anh tại chỗ sao? Đúng vậy, với điện chủ, nếu không phải vì quan hệ huyết thống, người bất quá chỉ là một con kiến hôi hèn mọn, còn dám ở đây làm càn. Điện chủ, tiểu nhân cả gan nguyện vì ngài hiệu lực diệt trừ tên phế thiếu này. Điện chủ, tiểu nhân cũng nguyện vì ngài diệt trừ kẻ ăn nói hàm hồ này. Các ngươi đừng nói là thật sự nghĩ hắn ta là điện chủ Võ Thần Điện đấy nhé. Vương thiếu gia không phải, chẳng lẽ là tên phế vật nhà ngươi? Chính xác. Thật đúng là trò cười cho thiên hạ. Ngươi chẳng qua là dựa vào chút quan hệ huyết thống với điện chủ mà ở đây gào thét thôi. Nếu không phải điện chủ đại nhân nhân từ thì chỉ bằng tội mạo danh điện chủ của ngươi thôi cũng đủ để chém ngươi 100 lần rồi. Vương Hạo, đủ rồi, đừng làm loạn nữa. Nếu các ngươi đều tin tên Vương Sâm này là điện chủ Võ Thần Điện, vậy thì cứ bảo hắn ta lấy tín vật của Võ Thần Điện ra xem sao. Điện chủ, nếu tên phế vật này chán sống
Vậy thì cứ chiều hắn, lấy võ thần giới ra, cho hắn xem. Điện chủ, đợi tên phế vật này xem xong võ thần giới, tiểu nhân nguyện thay điện chủ lấy mạng tên vô sỉ này. Thật ra thì võ thần giới của ta đã bị mất từ 3 năm trước rồi. Mất rồi? Là mất rồi? Hay là không có? Đường ca, ý huynh là sao? Ngươi không có, ta có. Cái gì? Chẳng lẽ Vương Hạo mới là điện chủ võ thần điện thật sự? Võ thần giới sao lại ở trong tay tên phế vật đó? Chẳng lẽ những gì Vương Hạo nói đều là thật? Võ thần giới ở trong tay hắn. Chẳng lẽ Vương Sâm lừa chúng ta? Kịch tính, thật kịch tính. Mọi người đều bị tên Vương Hạo này lừa rồi. Vương thiếu gia, người nói vậy là sao? Mọi người, ta vừa nói rồi, nó đã mất từ 3 năm trước. Lúc đó ta chưa từng nghi ngờ vị Đường huynh này. Ai ngờ hắn không nhịn được, tự mình nhảy ra. Chẳng lẽ ý ngươi là ngươi mới là điện chủ thật sự? Hắn ta trộm giới chỉ của ngươi. Chính xác, đúng, nhất định là vậy. Hắn ta không thể nào là điện chủ võ thần điện. Nhất định là hắn ta đã trộm võ thần giới của điện chủ. Vương Hạo, ngươi đồ phế vật, không chỉ dám mạo danh điện chủ, còn dám trộm luôn cả võ thần giới của điện chủ. Diệp Khuynh Thành, ngươi đúng là vô phương cứu chữa. Ngươi chẳng qua là khẳng định điện chủ để tâm huyết mạch chi thân của các ngươi, không dám động thủ phải không? Điện chủ, Diệp gia Diệp Khuynh Thành nguyện thay mặt điện chủ tru sát tên vô sỉ chi đồ mạo danh lừa đời này. Diệp Khuynh Thành này chính là vợ cũ của Vương Hạo. Ngay cả cô ta cũng nói Vương Hạo không phải điện chủ. Vậy Vương Hạo tất nhiên không phải điện chủ rồi. Không được, ta phải nhanh chóng chọn phe, nếu không chỗ tốt đều bị Thiên Hải Diệp gia lấy mất. Điện chủ, Kinh Thành Hứa gia nguyện xuất thủ tru sát tên giặc này. Điện chủ, Lôi Đình Tông cũng nguyện tru sát tên giặc này. Còn có ta, Thiên Thành Môn, Đoạt Phách Điện. Cảm tạ hảo ý của chư vị, nhưng mà vị Đường huynh này của ta không phải muốn ta chứng minh bản thân là võ thần điện điện chủ sao? Chuyện này kỳ thực rất đơn giản mà. Chẳng lẽ điện chủ không cần võ thần giới cũng có thể chứng minh thân phận của mình? Đúng vậy. Thanh Long chiến thần đến. Vị Thanh Long chiến thần này ở võ thần điện là nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Lôi Đình Tông ta và hắn tuy chỉ có duyên gặp mặt một lần, nhưng ta dám chắc chắn đây chính là bản tôn của hắn. Thanh Long bái kiến điện chủ đại nhân. Đường huynh, hiện tại ta có thể chứng minh bản thân là võ thần điện điện chủ rồi chứ? Thanh Long, ngươi, Vương Hạo, ngươi tuy rằng với điện chủ có huyết mạch chi thân, nhưng ngươi mạo danh võ thần điện điện chủ là đại kỵ. Cũng may điện chủ khai ân, nếu không ngươi đã sớm thân thủ dị xứ rồi. Ta khuyên ngươi vẫn nên tự biết thân biết phận. Đường huynh, ngươi hiện tại còn có gì để nói sao? Nếu Thanh Long chiến thần đã chứng minh Vương Hạo là võ thần điện điện chủ, vậy trò hề này cũng nên kết thúc rồi. Đúng vậy. Vị Thanh Long chiến thần này tuy rằng là tồn tại rất thần bí, nhưng hắn và võ thần điện điện chủ là tồn tại rất thân thiết, cho nên lời hắn nói nhất định không phải nói dối. Vậy bây giờ đã rõ ràng rồi. Tên Vương Hạo này chính là tên đại bịp bợm chính hiệu. Nếu không còn gì để nói, vậy bảo tọa điện chủ này ta liền an tọa. Chúng thần bái kiến điện chủ. Chư vị xin đứng dậy. Đúng rồi, từ tin tức ta nhận được, Đường huynh của ta hình như có dính líu tới Minh Sát Điện đó. Cái gì? Minh Sát Điện? Tên phế vật này lại là người của Minh Sát Điện. Ta vốn định cho hắn thêm một cơ hội, nhưng hắn lại to gan lớn mật, chạy đến đại điện này mạo danh ta. Chư vị, theo ý kiến của các vị, chuyện này nên xử lý như thế nào đây? Lấy mạng hắn đi. Tàn dư của Minh Sát Điện này không thể giữ hắn lại. Điện chủ niệm tình huyết mạch, có vài người lại không tự biết. Theo ta thấy, vẫn là nên xử đi. Lấy mạng hắn đi. Dừng tay. Nam Cung tiểu thư, ngươi sẽ không định bảo vệ tên tàn dư của Minh Sát Điện này chứ? Minh Sát Điện chính là thế lực tà ác nhất thế gian. Nam Cung gia tộc các ngươi tuy nói là gia tộc đỉnh cấp của đại hạ, nhưng ngươi muốn giữ lại tên tàn dư này để chống lại toàn bộ thế lực chính phái của đại hạ, là có chút nằm mơ giữa ban ngày rồi. Hơn nữa, hắn là người mà võ thần điện muốn tru sát đấy. Điện chủ, ta tin tưởng Vương Hạo, hắn nhất định không phải là tàn dư của Minh Sát Điện. Trong chuyện này nhất định có hiểu lầm gì đó.
Mong điện chủ nể mặt Nam Cung gia tộc ta, tha cho hắn một mạng. Nam Cung tiểu thư, ý của ngươi là Nam Cung gia tộc các ngươi muốn bảo lãnh Đường huynh của ta, không phải người của Minh Sát Điện sao? Phải. Nhà đầu ngốc này lại vì ta công khai đắc tội với nhiều thế lực của đại hạ như vậy. Điện chủ, đừng nghe cô ta nói. Cô ta và tên Vương Hạo kia hoàn toàn là phương chuột đồng. Trước đây ở Thiên Hải Thành, cô ta đã ra mặt vì Vương Hạo, nói Vương Hạo là vị hôn phu của cô ta. Hơn nữa, còn công khai vả mặt Võ Thần Điện. Lúc đó, Thanh Long Chiến Thần cũng có mặt. Thanh Long Chiến Thần, có chuyện này sao? Quả thật có chuyện này. Nam Cung tiểu thư, nếu đã như vậy, sự bảo lãnh của Nam Cung gia tộc các ngươi, e rằng mọi người sẽ không tin đâu. Nam Cung tiểu thư, người lúc trước nói ta, Diệp Khuynh Thành, không có tư cách chỉ tay 5 ngón vào ngươi, trừ phi ta trở thành điện chủ phu nhân. Vậy bây giờ ta hỏi ngươi, ta có tư cách này chưa? Nam Cung tiểu thư, nếu ngươi thật sự muốn bảo toàn Đường huynh của ta đây có một kế sách vẹn cả đôi đường. Điện chủ, xin cứ nói. Nam Cung tiểu thư, nếu ta không nhớ nhầm, Nam Cung gia tộc các ngươi và Vương gia ta liên hôn, hình như không nói rõ là vị nào của Vương gia ta phải không? Điện chủ, đây là ý gì? Minh Sát Điện cải tử hoàn sinh lại một lần nữa xuất hiện trước mắt mọi người, chắc chắn là đã có được thủ đoạn gì đó. Mà Nam Cung gia tộc các ngươi là gia tộc đỉnh thế của đại hạ, nếu kết thông gia với Vương gia ta, vậy thì chúng ta đối phó với Minh Sát Điện không phải lại thêm vài phần chắc chắn sao? Cái gì? Điện chủ, nếu Nam Cung Tuyết trở thành điện chủ phu nhân, vậy ta thì sao? Khuynh Thành, ta làm vậy đều vì bách tính thiên hạ. Ta nghĩ ngươi sẽ hiểu ta, đúng không? Nam Cung tiểu thư, ngươi thấy thế nào? Điện chủ, Nam Cung tiểu thư, nếu ta không nhớ nhầm, Nam Cung gia tộc các ngươi là liên hôn với Vương gia ta, còn Đường huynh của ta đã bị trục xuất khỏi Vương gia 3 năm trước rồi. Nói cách khác, hắn ta không còn là người của Vương gia chúng ta nữa, cho nên người có thể liên hôn với ngươi chỉ có ta, Vương Sâm. Hơn nữa, tất cả mọi người trong đại điện này, ai mà chẳng là bậc nghĩa sĩ lo cho thiên hạ. Trước đại địch Minh Sát Điện, Nam Cung gia với tư cách là gia tộc đứng đầu đại hạ, chẳng lẽ không nên đứng ra sao? Năm đó ta đã dốc hết sức lực mà vẫn không thể tiêu diệt Minh Sát Điện, có thể thấy được Minh Sát Điện khó đối phó đến mức nào. Ta, Nam Cung tiểu thư, tuy hứa ra ta không bằng Nam Cung gia ngươi, nhưng điện chủ đã nói đến mức này rồi, nếu ngươi còn từ chối nữa thì e là không ổn lắm đâu. Đúng vậy, Nam Cung tiểu thư, ý của điện chủ đã rất rõ ràng rồi. Ngươi muốn giữ lại tên dương nghiệt này thì ngươi chỉ có thể đồng ý cuộc hôn nhân này. Nam Cung tiểu thư, ta đã nói rất rõ ràng rồi, ta liên hôn với ngươi chỉ để tiêu diệt Minh Sát Điện. Sau khi đánh bại Minh Sát Điện, ta sẽ trả lại tự do cho ngươi ngay. Ngươi đừng nghe hắn ta. Vương Hạo, Nam Cung tiểu thư đang cứu mạng ngươi đấy. Ngươi thật sự nghĩ ta không dám hại ngươi sao? Điện chủ, không cần nói nữa, ta đồng ý với ngươi. Được, bổn điện chủ tuyên bố, hôn kỳ của ta và Nam Cung Tuyết sẽ sau 3 ngày nữa. Sau khi chư vị uống rượu mừng của ta xong, bổn điện chủ sẽ đích thân xuất chinh, tiêu diệt Minh Sát Điện. Đường huynh, ta đã nói với huynh rồi, những thứ của huynh ta sẽ từng thứ một lấy lại. Vương Sâm, vô lễ, dám vô lễ với điện chủ. Thanh Long, ta đã đồng ý với Nam Cung tiểu thư rồi, sẽ không làm khó Đường huynh ta nữa. Ngươi đang làm gì vậy? Thuộc hạ biết lỗi rồi. Đúng rồi. Như vậy, coi như là vật về đúng chỗ rồi chứ. Ta khinh, đồ hề nhảy nhót. Chỉ bằng ngươi, tên phế vật này, mà cũng muốn tranh đoạt vương vị với điện chủ chúng ta, đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Vương Hạo, bây giờ ngươi hài lòng rồi chứ? Ta, nếu không phải ngươi hôm nay đến đây làm loạn, ta đâu cần phải gả cho kẻ mình không thích. Kẻ không thích. Ngươi đợi đó. Còn muốn làm gì nữa? Ngươi yên tâm,
ta sẽ không để ngươi phải gả cho người ngươi không muốn gả. Vương Hạo, ngươi tỉnh táo lại chút được không? Bây giờ Vương Sâm, hắn ta không chỉ là người thừa kế của Vương gia, mà còn là điện chủ của Võ Thần Điện. Đừng nói là ta, ngay cả toàn bộ Nam Cung gia cũng không ai có thể trái ý hắn ta. Ngươi tự mình cũng thấy rồi đấy. Đừng nói là hắn, Vương Sâm, ngay cả Thanh Long chiến thần bên cạnh hắn, đó là những thứ mà ngươi không thể chống đỡ được. Giờ thì ngươi đã bị Vương gia khai trừ, thì đừng hòng quay lại tranh giành quyền thế với bọn họ nữa. Trò chơi quyền lực này, ngươi đã bị loại rồi. Trong thẻ này có 1 tỷ, đủ để ngươi sống thoải mái nửa đời còn lại. Ngươi hãy cầm lấy nó và rời khỏi kinh thành đi. Chỉ khi nào ngươi rời khỏi phạm vi thế lực của Vương Sâm, thì hắn mới có thể tha cho ngươi một con đường sống. Và ta cũng sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ ngươi. Vương Hạo, hy vọng ngươi thực sự có thể nghe những lời ta nói. Tạm biệt. Vương Sâm. Điện chủ, trước đây thuộc hạ đã phạm nhiều lỗi lầm trong yến tiệc xuất chinh, kính xin điện chủ thứ tội. Ngươi làm đúng rồi, chuyện ta giao cho ngươi điều tra. Làm đến đâu rồi? Mọi việc đều đúng như điện chủ dự liệu. Tên Vương Sâm này quả nhiên là tàn dư của Minh Sát Điện. Ta đúng là có một người đệ đệ tốt. Các thế lực của đại hạ hiện nay ra sao? Chỉ còn lại một số ít thế lực, phần lớn đều nằm trong tay Vương Sâm. Điện chủ có định thu lưới ngay bây giờ không? Xem ra Vương Sâm đã thâu tóm toàn bộ số tàn dư của Minh Sát Điện rồi. Lần thu lưới này, ta hy vọng sẽ tóm gọn toàn bộ, chứ không phải như lần trước còn sót lại cá lọt lưới. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Trời muốn nó diệt vong, ắt sẽ khiến nó điên cuồng. Hiện giờ khí thế của hắn đang lên, chắc chắn sẽ rất cảnh giác. Người tiếp tục nằm vùng bên cạnh hắn, đợi đến khi nào hắn mất cảnh giác và tất cả tàn dư đều lộ diện, thì hãy tóm gọn một mẻ. Thuộc hạ đã rõ. Ngươi đi điều tra xem Vương gia hiện giờ có bao nhiêu người và bao nhiêu thế lực có liên quan đến Minh Sát Điện. Dạ. Vương Sâm muốn cướp đoạt tất cả những gì ta đang có. Ngươi chưa đủ tư cách. Điện chủ, toàn bộ Vương gia trên dưới có tổng cộng 346 người, trong đó có 137 người là người của Minh Sát Điện. Ta đã bảo sao tìm không ra người, thì ra đều ở ngay dưới mí mắt ta. Điện chủ định xử lý những người này thế nào? Đừng vội, trước tiên đừng đánh rắn động cỏ. Người đệ đệ tốt của ta không phải hạng tầm thường. Bây giờ khí thế của hắn đang lên, ta sao có thể dễ dàng bóp nát hắn được. À đúng rồi, lát nữa cùng ta đến tụ bảo các một chuyến. Điện chủ, vì sao lại muốn đến tụ bảo các? Không thể để người đường đệ tốt của ta cướp hôn ước của ta với Nam Cung Tuyết được. Điện chủ là muốn cầu hôn. Đúng vậy, nhưng bây giờ ta lại không tiện cướp danh hiệu của đường đệ ta. Trong tụ bảo các có rất nhiều bảo vật, nhất định sẽ có thứ phù hợp. Thuộc hạ sẽ đi làm ngay. Điện chủ, Nam Cung gia tuy thế lực lớn, nhưng Võ Thần Điện vốn mạnh hơn Minh Sát Điện. Hà cớ gì phải liên hôn với người khác? Sao? Ghen à? Điện chủ, người ta chỉ là cảm thấy. Yên tâm đi, ta với Nam Cung Tuyết kia chỉ là vui đùa qua đường. Ta đã nói, ta chỉ trung tình với mình ngươi. Điện chủ nói vậy là thật sao? Đương nhiên rồi. Đúng rồi, ngươi mới đến kinh thành chưa lâu, chưa quen thuộc với kinh thành. Ta biết ở kinh thành có một tụ bảo các, bên trong bảo vật rất nhiều. Hay là ta dẫn ngươi đi chọn một vài thứ người thích. Ta đã biết ngươi đối với ta tốt nhất mà. Vương Hạo ơi Vương Hạo, nếu ngươi biết người đàn bà mà ngươi 3 năm vẫn chưa chinh phục được lại tự nguyện ôm ấp ta, ngươi sẽ nghĩ thế nào? Điện chủ, ngài xem chiếc vòng này có đẹp không? Đẹp. Vương Hạo, sao hắn lại đến đây? Điện chủ, không thấy Vương Sâm đâu cả. Người ta bây giờ là điện chủ, sao lại đến đại sảnh này chứ? Đương nhiên là ở trong phòng riêng rồi. Vậy chúng ta không sao, đợi hắn ta thấy ta, hắn ta tự nhiên sẽ đến. Tên phế vật Vương Hạo sao lại đến đây? Điện chủ, chẳng phải ngài đã thông báo cho Nam Cung Tuyết bảo Vương Hạo rời khỏi kinh thành rồi sao? Sao hắn ta còn dám nhảy nhót trước mặt ngài? Suy nghĩ của kẻ sắp lừa đời, ta làm sao mà biết được? Cũng đúng. Điện chủ, vậy chúng ta đến đại sảnh đi, hay là ngươi xuống trước đi, ta lát nữa sẽ đến tìm ngươi. Vâng.
Thiếu gia, chúng tôi không tìm thấy môn chủ Không Môn. Nhưng mà, theo ý của đệ tử Không Môn, môn chủ Không Môn hình như không muốn gặp chúng ta. Đưa Diệp Khuynh Thành đến tụ bảo các chỉ là cái cớ. Hơi thú vị đấy. Chúng ta đã biết rõ về Không Môn môn chủ. Ở trong tụ bảo các này, muốn triệt để lấy mạng Vương Hạo, lôi kéo Không Môn môn chủ này mới là trọng yếu nhất. Không phải là các ngươi đã nói điều gì không nên nói chứ? Chúng tôi làm theo lời ngài dặn. Đối với Không Môn chi gia đều khách khí, tuyệt không có nửa điểm mạo phạm. Vậy thì kỳ lạ rồi. Vị môn chủ này xưa nay không màng thế sự, hẳn là không biết tôi là Võ Thần Điện điện chủ giả chứ? Lẽ nào là hắn giở trò quỷ? Vương Hạo, sao ngươi lại ở đây? Có phải ngươi biết ta và điện chủ ở đây, cố ý tới cản trở chúng ta không? Diệp Khuynh Thành, ngươi đừng có tự cao quá. Điện chủ đã cho Nam Cung Tuyết báo ngươi rời khỏi kinh thành, thế mà ngươi không nghe lời khuyên. E rằng Nam Cung gia cũng không bảo vệ được ngươi đâu. Ta ở Thiên Hải đã từng nói, ta không cần bất cứ ai bảo vệ. Đó là do điện chủ nhân từ. Nếu không, e rằng toàn thân ngươi đã cứng ngắc như cái miệng của ngươi rồi. Vô lễ. Đường ca, Khuynh Thành này trước đây dù sao cũng coi như là người đàn bà của huynh. Đã không có được thì cũng không cần phải như vậy chứ. Điện chủ, huynh phải làm chủ cho muội đó. Muội mới nhận được vài hợp đồng đại diện thương hiệu quốc tế. Một trưởng này xuống, sau này muội làm sao ra ngoài gặp người ta đây? Yên tâm đi bảo bối, hôm nay ta nhất định đòi lại công đạo cho nàng. Đường ca, lẽ ra huynh đã rời khỏi kinh thành rồi chứ? Đừng nói là kinh thành, dù là tứ hải bát hoang, ta Vương Hạo muốn đi thì đi, muốn ở thì ở. Điện chủ, huynh xem hắn kia, trước mặt huynh mà còn ngông cuồng như vậy. Không sao. Vương Hạo, Thanh Long chiến thần mạnh nhất dưới trướng ngươi đã phản bội, còn có các chiến thần của Võ Thần Điện đều đã về dưới trướng ta. Hơn nữa, ta còn sắp kết hôn với Nam Cung gia. Đến lúc đó có các thế lực ủng hộ. Ngươi nghĩ thế lực của ngươi còn không? Vậy ngươi còn đến đây làm gì? Thì ra, Không Môn môn chủ không chịu gặp ta là do ngươi giở trò quỷ. Thì ra là vậy. Thì ra lão đạo đó là thiên hạ đệ nhất môn Không Môn môn chủ. Đoán xem, lão già Không Môn đó không chịu quy thuận ta thì cũng tuyệt đối không thể quy thuận ngươi. Ta sắp kết hôn với Nam Cung Tuyết, đến lúc đó cộng thêm sự ủng hộ của các thế lực, ngươi lấy gì mà đấu với ta? Ngươi quả thực rất thông minh, nhưng tiếc là dùng sai chỗ rồi. Đúng rồi, còn có Diệp Khuynh Thành nữa. Ngươi vĩnh viễn sẽ không ngờ tới, người đàn bà ngươi hầu hạ 3 năm lại quằn quại dưới thân ta đâu. Đường ca, ta thật sự rất bội phục huynh. Đối mặt với người phụ nữ hiểu điệu như vậy, ngươi làm sao có thể khống chế được bản thân? Ngươi nói lại lần nữa xem. Sao, ta nói không đúng mà? Vương Hạo, ngươi muốn làm gì? Cũng đúng, vì loại đàn bà này mà kích động không đáng. Thanh Long chiến thần hiện tại cũng không có ở đây, ngươi cũng không có quyền gì mà thao túng Võ Thần Điện nữa. Ta đoán lần này ngươi đến tụ bảo các là để chọn vài món đồ cất giữ thích hợp, sau đó tặng cho Nam Cung Tuyết cầu hôn nàng đúng không? Nhưng ngươi yên tâm, có ta ở đây, hôm nay ngươi một món cũng không đấu giá được đâu. Vậy thì chúng ta hãy rửa mắt mà đợi. Chư vị, chiếc nhẫn này lai lịch rất lớn, nghe nói là do Đường Vương Lý Thế Dân đeo. Cái gì? Chiếc nhẫn này lại có lai lịch khủng khiếp như vậy sao? Thật hay giả vậy? Tụ bảo các chúng ta thành lập 100 năm có thừa, chưa từng có một món hàng giả mạo nào. Món hàng này do Lạc lão đích thân giám định. Nếu Lạc lão nói là thật thì chắc chắn là thật rồi. Đừng nói mấy lời thừa thãi nữa, mau ra giá đi. Được, vậy ta không nói nhiều nữa. Giá khởi điểm 500 vạn, 520 vạn, 530 vạn, 600 vạn. Ai đây dám nâng giá lên 100 vạn? Lại là công tử nhà nào đây? 1000 vạn.
Điện chủ, ngay cả tư thế ra giá của ngài cũng đẹp trai như vậy. Đây chẳng phải là thiếu gia nhà họ Vương sao? Hắn không chỉ đơn giản là thiếu gia nhà họ Vương, mà còn là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi có nghe nói không, Vương Sâm đó hiện tại chính là điện chủ của Võ Thần Điện. 1.500 vạn, 3.000 vạn, 3.000 vạn lẻ một, 5.000 vạn. Ta đã nói rồi, hôm nay ngươi một món đồ cũng không đấu giá được. Điện chủ, Vương Sâm này có hơi quá kiêu ngạo rồi. Không sao, nếu đường đệ ta thích thì cho hắn là được. Điện chủ, ngài cũng quá đẹp trai rồi. Xem ra điện chủ đại nhân cũng rất hứng thú với vật này. Nếu đã như vậy, ta tuyên bố vật này thuộc về điện chủ đại nhân. Tốt. Chiếc nhẫn thời đường này tuy quý giá, nói cho cùng cũng chỉ là cái nhẫn thôi mà. Bỏ ra 5.000 vạn mua nó, có hơi bị hớ rồi đấy. Người bớt nói vài câu đi, người không muốn sống nữa hả? Món đồ đấu giá tiếp theo, chắc hẳn mọi người cũng sẽ rất hứng thú. Nghe nói là mũ phượng, do Võ Tắc Thiên, nữ đế duy nhất của đại đường từng đội. Điện chủ, người ta muốn cái mũ phượng này. Được. Mũ phượng này Nam Cung Tuyết hẳn sẽ thích. Giá khởi điểm 3.000 vạn, 5.000 vạn, 8.000 vạn. Ai đây lại dám ra giá với điện chủ Võ Thần Điện? Cái này thì ngươi không biết rồi. Đây chính là thiếu gia nhà họ Vương, Vương Hạo đại thiếu gia. Chỉ là 3 năm trước vì đắc tội với nhà họ Vương bị đuổi ra ngoài rồi. Vậy chẳng phải là tên bỏ đi sao? Dám cả gan với. Đây là chuyện nhà người ta. Bọn tép diêu chúng ta đừng bình luận. 300 triệu, 1 tỷ. Cái gì vậy thiếu gia? Cái phượng quan đó trên thị trường cũng chỉ đáng 100 triệu thôi. Ngươi hét giá gấp 10 lần. Cái gì? Huống hộ chúng ta hiện tại hết tiền rồi. Tiền của ngươi chẳng phải dùng để mua chuộc các đại gia tộc rồi sao? Quên nói với ngươi rồi, kỳ thật lễ vật cho Nam Cung Tuyết ta đã sớm chuẩn bị xong rồi. Vương Hạo, ngươi dám lừa ta? Không có. Giá chẳng phải tự ngươi kêu sao? Hãy dành cho điện chủ đại nhân tràng pháo tay nhiệt liệt nhất. Đừng vỗ nữa. Điện chủ, người thật tốt, vì khuynh thành mà vung tiền như rác. Cút. Đi đi. Vương Hạo tiểu hữu, người nói hôm nay ngươi đến làm gì? Cầu hôn. Ta không nghe lầm chứ? Ngươi, một kẻ bị Vương gia đuổi ra khỏi nhà, nói đến Nam Cung gia chúng ta cầu hôn. Vương Hạo, tên phế vật này, ngươi thấy hại Tuyết Nhi của chúng ta chưa đủ sao? Còn dám đến đây? Chư vị, ta Vương Hạo, chuyện ở yến tiệc xuất trinh chúng ta đã biết. Vương Sâm này tuy rằng không phải người lý tưởng nhất của Tuyết Nhi, nhưng so ra hắn cũng là người duy nhất trong đại hạ có thể xứng với Tuyết Nhi. Hơn nữa, hôn thư của Vương Sâm Nam Cung gia ta đã nhận được rồi. Xong rồi, bây giờ không còn nữa rồi. Hỗn láo, tên phế vật này lại dám trước mặt chúng ta xé hôn thư. Người thật sự coi ta Nam Cung gia không người sao? Đều là chiến thần cảnh thôi. Vị Vương Sâm điện chủ kia nể tình huynh đệ tình nghĩa của các ngươi, cũng không gây khó dễ người quá mức, mà ngươi lại càng thêm ngông cuồng. Nam Cung gia chúng ta cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành. Chúng ta không có bất kỳ lý do nào chiều chuộng cái tính xấu của ngươi. Bá phụ, con nói ra có lẽ người không tin. Tuyết Nhi chỉ khi gả cho con mới có thể có được hạnh phúc thật sự, mà Nam Cung gia cũng sẽ phồn vinh thịnh vượng, thậm chí trở thành đệ nhất gia tộc đại hạ. Ngươi cái tên phế vật này thật sự là nói hưu nói vượn rồi. Động thủ. Nam Cung gia dù sao cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành, lại có thể không có nhãn lực như vậy. Nam Cung gia ta đã nhận hôn thư của Vương Sâm, vậy hôn sự này không có lý do gì để thay đổi. Ngươi vẫn nên quay về đi. Bá phụ, dừng. Tôi thừa nhận, tôi đối với ngươi quả thật có chút nhìn với con mắt khác xưa, nhưng Vương Sâm đích thực là điện chủ Võ Thần Điện. Tuy Nam Cung gia ta có chút thực lực, nhưng nếu muốn chống lại Võ Thần Điện, vậy chẳng khác nào si tâm vọng tưởng. Cha, sao người lại tới đây?
Ngu xuẩn, đây là hôn sự của Tuyết Nhi, là do lão phu định đoạt. Lão phu lúc đó nói trưởng tử Vương gia, chính là nói Vương Hạo, mà các ngươi lại cho rằng chỉ cần là đích tử Vương gia là được. Sao? Nhưng mà cha, bây giờ đã không phải lúc chúng ta lựa chọn nữa rồi. Vương Sâm không chỉ là con trai Vương gia, mà còn là điện chủ Võ Thần Điện. So với tên phế vật Vương Hạo, hắn mạnh hơn không biết bao nhiêu lần. Ngươi biết cái gì? Cố chấp. Các ngươi chẳng lẽ cho rằng Vương Sâm chính là điện chủ Võ Thần Điện sao? Cha, ngươi sẽ không nói hắn là điện chủ Võ Thần Điện chứ? Đúng vậy. Điều này không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật mà thôi. Vương Hạo tiểu tử, lão phu nói không sai chứ? Quả nhiên lão nhân ra người sáng suốt. Cha, trong yến tiệc xuất chinh này, Thanh Long Chiến Thần đã nói điện chủ Võ Thần Điện là Vương Sâm chứ không phải Vương Hạo. Tuy hắn có được võ thần giới, nhưng cuối cùng lại bị Vương Sâm cướp mất. Hắn bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng. Nói hắn bây giờ là điện chủ Võ Thần Điện, vậy thì có bằng chứng gì? Cho nên mới nói các ngươi ngu muội đến cùng cực. Ai nói điện chủ Võ Thần Điện phải dùng võ thần giới để chứng minh? Vậy Vương Hạo tiểu tử, ngươi hãy chứng minh thân phận của mình đi. Được. Kiếm đến. Đây là hiên viên kiếm, kiếm tùy thân của điện chủ Võ Thần Điện. Tương truyền hiên viên kiếm này đã từng lấy mạng hàng ngàn hàng vạn diệt tộc. Chỉ cần nhìn từ xa cũng có thể cảm nhận được một luồng sát khí. Ngươi thật sự là điện chủ Võ Thần Điện sao? Vương Hạo, ngươi thật sự là điện chủ Võ Thần Điện sao? Mạng sống của ta là do lão điện chủ Võ Thần Điện cứu. Để cảm tạ, ta gả Tuyết Nhi cho Vương Hạo. Lũ ngu xuẩn các ngươi, còn tưởng là Vương Sâm. Nếu không phải Tuyết Nhi tìm ta, Nam Cung gia này đều sẽ bị hủy trong tay các ngươi. Cha, tuy rằng cha nói chuyện này chúng ta suy xét chưa chu toàn, nhưng mà ngươi nói Nam Cung gia sẽ bị hủy trong tay chúng ta, ngươi còn dám cãi lại? Chuyện cụ thể hãy để tiểu Vương Hạo giải thích cho các ngươi. Thằng em họ ta đó bản tính thâm sâu khó lường. 3 năm trước ta bị Vương gia đuổi ra ngoài, chính là nó giở trò sau lưng. Hơn nữa hiện giờ nó còn cướp chức vị điện chủ Võ Thần Điện của ta. Nếu nó cưới Tuyết Nhi thì tài sản của Nam Cung gia các ngươi sau khi bị nó vơ vét sạch sẽ, ngươi nghĩ xem các ngươi sẽ rơi vào kết cục như thế nào? Nếu đã như vậy, vậy tại sao ngươi không lấy mạng Vương Sâm? Thôi được, tiểu Vương Hạo tự có sắp xếp. Ngươi mau đi trả lại hôn thư của Vương gia. Cha, hôn thư này không trả lại được. Ngươi có phải muốn lão phu đánh ngươi không? Cha, ngươi hiểu lầm rồi. Hiểu lầm cái gì? Tiểu Vương Hạo tự có sắp xếp. Không phải ta không muốn trả lại, mà là hôn thư này đã bị Vương Hạo xé nát rồi. Không sao, lão gia, hôn thư hủy thì cứ để nó hủy. Hơn nữa, nếu Vương Sâm đã gửi thiệp mời thì cứ để hắn một mình tham dự hôn lễ này. Đến lúc đó, vẻ mặt của hắn chắc cũng rất thú vị. Được, ta nghe theo ngươi. Vương Hạo, tuy ngươi là điện chủ Võ Thần Điện, nhưng muốn cưới Tuyết Nhi nhà ta, vậy ngươi cũng phải thể hiện chút thành ý. Bá phụ yên tâm, sính lễ này ta đã chuẩn bị từ lâu. Ngươi cũng quá keo kiệt rồi đấy. Khối ngọc bội còn con này, cùng lắm chỉ 6 con số. Nam Cung gia ta là một trong 3 đại gia tộc ở Kinh Thành. Đồ Thiển Cận, thứ tiểu Vương Hạo lấy ra sao có thể là vật tầm thường? Ngọc này ẩn chứa chân long chi linh, có thể bảo vệ Nam Cung gia các ngươi thịnh vượng mãi mãi. Quả nhiên là điện chủ Võ Thần Điện, ra tay hào phóng thật. So ra thì tiểu Vương Hạo, ngươi đã phí tâm rồi. Dù hôm nay ngươi không có sính lễ, bọn họ cũng không dám làm gì ngươi. Dù sao lão phu vẫn còn đây mà. Lão gia tử, ngài nói gì vậy? Sính lễ này ta nên chuẩn bị. Ngươi gọi ta là gì? Gia Gia. Ta còn chưa đồng ý gả cho hắn ta. Người của Nam Cung gia xuất phát chưa? Vẫn chưa.
Nam Cung gia này chẳng lẽ thật sự dám hủy hôn sao? Nam Cung gia phái người đưa tới một món quà. Quà gì? Nhật Lạc Tây Sơn thường gặp mặt, Thủy Lưu Đông Hải chẳng quay đầu. Nam Cung gia này rốt cuộc muốn làm gì? Gan cũng quá lớn rồi. Hủy hôn thì thôi đi, còn tặng Vương Sâm hình nhân giấy. Người xem sắc mặt Vương Sâm kia, thật sự như muốn ăn tươi nuốt sống người ta vậy. Vương Sâm thế mà lại gọi đến gần nửa số thế lực đỉnh cấp của đại hạ, kết thúc trong tình cảnh thảm hại như vậy. Nếu chuyện này truyền ra ngoài thì đừng nói là Vương gia, ngay cả Võ Thần Điện cũng mất hết mặt mũi. Lần này có trò hay để xem rồi. Khi người đến Nam Cung gia, Nam Cung gia có gì khác thường không? Cái này nói thuộc hạ đến đó thì tên phế vật Vương Hạo cũng đang ở Nam Cung gia. Hắn và Nam Cung Tuyết nói cười cười. Nam Cung gia, Vương Hạo, các ngươi chán sống. Thanh Long, thuộc hạ có mặt, ta muốn người bây giờ đến Nam Cung gia, bắt Vương Hạo về cho ta, chờ ta xử lý. Thuộc hạ rõ. Ta muốn xem thử Thanh Long ngươi là thật sự quy thuận ta, hay là một cái đinh được cài bên cạnh ta. Điện chủ phu nhân, tình hình hôn lễ là như vậy. Ngươi còn cười được nữa, toàn nghĩ ra mấy trò quỷ quái. Nếu ta là Vương Sâm, ta còn tức giận hơn hắn. Bị chúng ta hủy hôn thì thôi đi, ngươi còn tặng hắn hình nhân giấy. Ta đây là đang tiêm phòng cho hắn. Hắn dám làm chuyện đại nghịch bất đạo thì phải gánh chịu hậu quả, dù là mất mạng. Đúng rồi, ta bảo ngươi điều tra tình hình bên cạnh hắn đã điều tra được gì chưa? Vương Sâm này cũng coi như là xảo quyệt. Tuy ta luôn ở bên cạnh hắn, nhưng mà những chuyện cốt lõi thì không biết được. Chỉ biết hắn là tàn dư của Minh Sát Điện. Còn lại thì... Vậy là bây giờ vẫn chưa thể ra tay. Điện chủ chẳng lẽ đang đau đầu vì tin tức của Minh Sát Điện? Thanh Long trở về. Vị tiền bối này chính là môn chủ Không Môn. Ngươi không phải đối thủ của hắn. Cái gì? Thiên hạ đệ nhất môn hộ Không Môn. Tiền bối vừa mở lời vàng đã có tin tức về Minh Sát Điện rồi sao? Thật không ngờ người đứng đầu thiên hạ lại trẻ tuổi đến vậy. Không Môn chúng ta đã ghi chép toàn bộ tin tức về Minh Sát Điện vào trong thư này. Đa tạ tiền bối, không cần khách sáo. Không Môn ta tuy được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất môn, nhưng chưa từng muốn tranh giành vị trí đứng đầu. Chúng ta chỉ mong muốn để toàn bộ chúng sinh thiên hạ đều được bình an vô sự. Võ Thần Điện ta cũng có cùng suy nghĩ với Không Môn. Ta xin thề ở đây, tuyệt đối không để Minh Sát Điện làm hại nhân gian. Nhưng vẫn phải nhắc nhở điện chủ một câu. Vương Sâm kia tâm tư kín đáo, giờ này chắc đã phái người đến Nam Cung gia âm thầm theo dõi rồi. Nếu không muốn công cốc, vẫn nên chuẩn bị sớm thì hơn. Thiếu gia đã xác nhận Thanh Long Chiến Thần và Vương Hạo đã đánh nhau một trận. Vương Hạo không chống đỡ nổi, bị Thanh Long Chiến Thần chế ngự. Tốt, xem ra Thanh Long này vẫn là người biết thời thế. Thanh Long, làm tốt lắm. Đợi ta thống nhất thiên hạ, ngươi chính là chân chính nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Thuộc hạ cảm tạ điện chủ bồi dưỡng. Đường ca tốt của ta, sao huynh lại rơi vào tình cảnh này? Vương Sâm, ngươi lại dám phản bội Vương gia, gia nhập Minh Sát Điện. Vương Hạo, đến giờ ngươi vẫn chưa biết sao? Tại sao 3 năm trước ngươi lại bị trục xuất khỏi Vương gia? Ngươi có ý gì? Ngươi nghĩ Minh Sát Điện tại sao có thể đặt chân trên giang hồ? Tất cả đều nhờ Vương gia âm thầm ủng hộ. 3 năm trước, ngươi tiêu diệt Minh Sát Điện, có biết đã gây ra bao nhiêu tổn thất cho Vương gia ta không? Đáng lẽ ngươi phải mất từ 3 năm trước rồi. Nhưng
là cha ngươi liều mạng bảo vệ ngươi, gánh hết mọi tội lỗi cho ngươi, bị vương gia xử tử. Cho nên ngươi mới chỉ bị vương gia trục xuất ra ngoài đơn giản như vậy. Ngươi nói cha ta không phải tự nhiên mà mất sao? Đương nhiên rồi. Nhưng giờ nói những điều này cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa rồi. Đường ca, ta còn phải cảm ơn huynh. Năm đó đã tiêu diệt điện chủ Minh Sát Điện, ta mới có cơ hội trở thành người quyền lực như vậy, mới có cơ hội trở thành điện chủ Võ Thần Điện. Ta còn phải cảm ơn huynh thật tốt đấy, đường ca tốt của ta. Còn nữa, Diệp Khuynh Thành và Nam Cung Tuyết, hai nữ nhân kia, từ hôm nay trở đi, nữ nhân của ngươi chính là nữ nhân của ta. Còn cả Võ Thần Điện của ngươi nữa, ta sẽ thành người quản lý thật tốt. Thanh Long, ngươi, các ngươi tưởng người của Võ Thần Điện ta dễ dàng phản bội ta như vậy sao? Thì ra ngươi và Thanh Long ở Nam Cung gia là đang diễn kịch, mục đích chính là để dụ ta vào trong. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng chỉ với thực lực của mình là có thể đánh bại điện chủ chứ? Bây giờ kết thúc rồi. Vương Hạo, ngươi không thể lấy mạng ta. Nếu ngươi lấy mạng ta thì sẽ không biết những tàn dư khác của Minh Sát Điện. Cái này, danh sách Minh Sát Điện này là từ đâu mà có? Mục đích ta đến đây, thứ nhất là để lấy mạng ngươi, thứ hai là nhân cơ hội này đi tiêu diệt tàn dư của ngươi. Nơi này đúng là hơi tồi tàn, nhưng là do chính ngươi chọn. Danh sách này rốt cuộc ngươi lấy từ đâu ra? Ta sớm nên biết rằng Không Môn không chịu quy phục ta thì hắn hẳn đã bái nhập dưới trướng ngươi. Ngươi quả thực thông minh, nhưng lại không dùng đúng chỗ. Bây giờ ta tiễn ngươi lên đường. Đường ca tốt của ta, ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng như vậy là có thể lấy mạng được ta chứ? Ngươi có ý gì? Thiếu gia, đừng ai động nữa ta sẽ thích nổ bom. Vương Hạo, nếu ta không lấy mạng ngươi, ta thề không làm người. Rút lui. Khốn kiếp, tàn dư của Minh Sát Điện hắn đã bị chúng ta tiêu diệt rồi. Hơn nữa Võ Thần Điện chúng ta đã phát lệnh truy sát hắn. Nhìn khắp đại hạ đã không còn nơi nào cho hắn dung thân nữa rồi. Cứ để hắn sống lay lắt thêm vài ngày. Chúc mừng điện chủ, tàn dư Minh Điện đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Sau này trên đời sẽ không còn thế lực nào có thể sánh ngang với Võ Thần Điện. Võ Thần Điện chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến chuyện xưng vương xưng bá, chỉ mong bách tính thiên hạ đều được tắm mình trong ánh mặt trời. Nói hay lắm, nhưng mà Vương Hạo, hôn lễ của ngươi và Tuyết Nhi, ta và Tuyết Nhi đã bàn bạc xong rồi. Hôn lễ của chúng ta sẽ được tổ chức vào ngày mai. Tốt. Tuyết Nhi, ta sẽ cho nàng một hôn lễ long trọng nhất. Vương Hạo hiện đã ban bố lệnh truy sát của Võ Thần Điện. Bây giờ tất cả các thế lực ở đại hạ đều đang tìm chúng ta. Chúng ta đã không còn nơi nào để trốn. Không sao, sự sa cơ lỡ vận của bổn thiếu gia chỉ là tạm thời. Đợi ta khôi phục lại, nhất định phải bắt Vương Hạo đó cùng toàn bộ Võ Thần Điện phải trả giá bằng máu. Thuộc hạ đương nhiên là tin tưởng thiếu gia. Vương Sâm đã không còn đường lui. Nếu ta lấy mạng hắn rồi đem đến Võ Thần Điện, biết đâu còn có thể đổi lấy một con đường sống. Đúng rồi, trong ba lô của ta còn một ít tiền tài, người giúp ta lấy nó ra, chúng ta chia nhau. Được. Thiếu gia, Võ Thần Điện treo giải thưởng hậu hĩnh lắm phải không? Vương Hạo, nếu ngươi không để ta sống thì đừng trách ta. Chúc mừng. Đa tạ, cảm tạ. Được, mọi người cứ tiếp tục đi. Được. Phải rồi, ta cũng đi thay y phục. Được, gặp lại sau.
Không phải đã nói gặp lại sau sao? Sao lại vội vàng thế? Điện chủ, ngài chuẩn bị xong chưa? Mời tân nương tiến vào. Kỳ lạ, Nam Cung đại tiểu thư sao không ra? Chẳng lẽ không muốn gả cho điện chủ? Ngươi đừng nói bậy. Nam Cung đại tiểu thư và điện chủ rất tâm đầu ý hợp, sao lại không muốn gả chứ? Vậy, ngươi nói đây là chuyện gì? Mời tân nương tiến vào. Ta đi xem sao. Điện chủ đại nhân của ta ơi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Vương Sâm. Điện chủ đại nhân, ngươi đừng nhìn ta với vẻ mặt đó. Ngươi thật sự chán sống. Minh sát điện của ta đã bị ngươi tiêu diệt sạch sẽ. 2 ngày nay ta bị bao nhiêu người truy sát. Vậy thì tại sao ta không tìm vài người mà điện chủ quan tâm chôn cùng ta chứ? Nếu ngươi dám động đến một sợi tóc của Tuyết Nhi, ta nhất định sẽ lột da rút gân ngươi. Vương Hạo, đến lúc này rồi, ngươi còn dám uy hiếp ta? Ngươi thật sự nghĩ rằng ta không dám làm gì Nam Cung Tuyết, phải không? Nam Cung Tuyết quả xứng danh đệ nhất mỹ nhân đại hạ. Ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Ngươi dám muốn cứu Nam Cung Tuyết thì một mình đến nhà kho lần trước. Trước khi trời tối, nếu ngươi chưa đến thì cứ chờ mà nhặt xác Nam Cung Tuyết đi. Thật không thể tin được. Thật đáng sợ. Vương Sâm lại làm ra chuyện như vậy. Hắn làm thế nào vậy? Không biết. Minh sát điện chẳng phải chỉ còn mỗi hắn thôi sao? Đúng vậy. Điện chủ, là thuộc hạ làm việc sai sót để Vương Sâm thừa cơ hội bắt cóc phu nhân. Xin điện chủ trách phạt. Vương Hạo. Vương Hạo này, người nhất định phải cứu Tuyết Nhi. Tất cả dựa vào ngươi rồi. Còn không mau đi đi. Mọi người yên tâm, ta nhất định sẽ đưa Tuyết Nhi về an toàn. Chư vị, mọi người ở đây chờ một lát, ta đi đón tân nương về. Điện chủ, đây nhất định là âm mưu của Vương Sâm. Hắn nhất định đã sắp xếp tất cả. Ngài bây giờ đi qua e rằng nàng là thê tử của ta, cũng là điện chủ phu nhân của Võ Thần Điện. Ai dám cản ta, xử không tha. Các ngươi không cần đi theo. Nam Cung đại tiểu thư, cô tỉnh rồi. Vương Sâm, ngươi mau thả ta ra. Nếu không Vương Hạo biết, nhất định sẽ không tha cho ngươi. Nam Cung tiểu thư, chúng ta đều là người trưởng thành rồi, đừng nói những lời đùa cợt như vậy. Ngươi đang ở trong tay ta thì ta còn có một con đường sống. Nếu ta thả ngươi ra thì Vương Hạo có tha cho ta đường sống không? Nếu hắn thật sự quan tâm đến ngươi, chắc hẳn giờ đã sắp đến rồi. Mỹ nhân thế này, còn phải xem điện chủ của chúng ta có thể làm gì cho ngươi. Vương Sâm, Vương Hạo là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi thật sự nghĩ hắn sẽ để ngươi tùy ý sắp đặt sao? Chưa chắc đâu. Vương Sâm, ngươi đừng sai lầm nữa. Bây giờ dừng tay còn kịp. Ngươi bảo ta dừng tay, thật nực cười. Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn gả cho ta thì bây giờ cũng chẳng đến nông nỗi này. Đợi Vương Hạo đến, ta sẽ lăng trì hắn ngay trước mặt ngươi. Ngươi muốn lăng trì ai? Đứng yên đó. Đường ca tốt của ta, cuối cùng huynh cũng đến rồi. Yên tâm, thả 2 người họ ra, ta sẽ để lại cho ngươi toàn thây. Đường ca, đừng nói đùa nữa. Giấy truy nã đã dán khắp thiên hạ rồi. Nếu ta thả họ ra, chẳng phải sẽ mặc cho huynh xử lý sao? Thôi đi. Ngươi muốn làm gì? Nghe nói bây giờ huynh đã đạt đến siêu phàm nhập cảnh rồi. Đối phó với ta chẳng khác nào lấy mạng một con gà. Nhưng mà nếu huynh phế bỏ một cánh tay thì sức mạnh có phải sẽ không bằng ta nữa không? Vương Hạo, hôm nay ta muốn ngươi phế bỏ một cánh tay. Đừng Vương Hạo, ta đồng ý với ngươi. Đừng mà. Vương Hạo. Đường ca ơi là Đường ca,
Ta phải nói huynh thế nào đây? Vì hai người phụ nữ mà lại phế bỏ một cánh tay của mình. Bớt nói nhảm đi. Ngươi nói ta làm được rồi. Thả hai người họ ra ngay đi. Với cảnh giới siêu phàm nhập thánh hiện tại của huynh, ta căn bản không chắc có thể toàn mạng rời khỏi đây. Cho nên ta vẫn chưa thể thả. Ngươi nuốt lời. Chẳng lẽ không sợ người của Võ Thần Điện sẽ không tha cho ngươi sao? Sợ? Bây giờ ta còn sợ gì nữa? Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thanh, nếu ngươi ngoan ngoãn để ta lấy mạng thì ta đã không ra nông nỗi này. Người thừa kế của Vương gia chỉ có một, là ta Vương Sâm, chứ không phải ngươi. Ngươi thật sự coi trọng hư danh đến vậy sao? Hư danh? Người thừa kế Vương gia và điện chủ Võ Thần Điện, đó đều là vinh dự tối cao của thế giới. Ngươi nói đây là hư danh? Ngươi dám thề với lòng mình là ngươi chưa bao giờ nghĩ đến những thứ này sao? Nếu ta muốn những thứ này, 3 năm trước ta đã không cam tâm rời đi rồi. Đó là bởi vì ngươi đã từng có được, còn ta thì không. Những thứ này vốn dĩ đều nên là của ta. Là ngươi kéo ta xuống, cho nên hôm nay ngươi phải mất. Ta hiểu rồi. Tự đoạn cánh tay chỉ là kế tạm thời. Ngươi muốn ta tự kết liễu ngay tại chỗ phải không? Đúng vậy. Chỉ cần ngươi tự kết liễu tại chỗ, ta sẽ tha cho hai người bọn họ. Ta lấy cái gì tin ngươi? Vương Hạo, ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Ta không phải đang thương lượng với ngươi. Ngươi nếu còn không tự kết liễu tại chỗ thì đừng trách ta tàn nhẫn. Được. Vương Hạo, đừng mà. Đừng. Ta đồng ý. Vương Hạo. Còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Vương Hạo. Không. Vương Hạo ơi Vương Hạo, ngươi thật đúng là kẻ si tình. Nhưng mà điều này thì có ích gì chứ? Sau khi ngươi đi, đám phế vật của Võ Thần Điện căn bản không phải đối thủ của ta. Ta không phục. Nếu có kiếp sau, ta hy vọng ngươi làm người tốt. Vương Hạo. Không sao. Ngươi thế nào rồi? Ngươi không sao chứ? Khả năng chữa trị của siêu phàm nhập thánh không phải người thường có thể sánh bằng. Vậy thì tốt rồi. Vương Hạo, xin lỗi. Không sao. Ta căn bản không để tâm. Đều qua rồi. Vương Hạo, chúng ta có thể bắt đầu lại từ đầu không? Hôn lễ của chúng tôi vẫn đang diễn ra. Hay là ngươi cùng uống chén rượu mừng? Đi thôi. Xin lỗi. Vương Hạo, là ta đã đánh mất ngươi. Điện chủ vẫn chưa trở về. Không biết có xảy ra chuyện gì không? Khó mà nói. Tuy điện chủ thần công cái thế, nhưng Vương Sâm cũng không phải hạng tầm thường. Thêm nữa là người ta đã có chuẩn bị. Dù sao thì tên bắn lén cũng khó lòng phòng bị. Cha nói xem Vương Hạo này có thể đưa Tuyết Nhi trở về không? Khó mà nói. Tên tiểu tử Vương Hạo đó trọng tình trọng nghĩa, nhưng đôi khi quá trọng tình trọng nghĩa cũng là điểm yếu. Có tin tức gì về điện chủ chưa? Tạm thời vẫn mất liên lạc. Điện chủ, không lẽ đã xảy ra chuyện gì rồi sao? Ngậm cái mỏ quạ của ngươi lại. Chư vị, điện chủ vẫn chưa thấy hồi phủ. Chúng ta e rằng khó mà đợi thêm được nữa. Chuẩn bị đi trước một bước vậy. Phải đó, chúng ta cũng không thể cứ đợi mãi như vậy. Chuyện này
Xin lỗi, đã để chư vị đợi lâu. Cung nghênh điện chủ. Điện chủ phu nhân.